Những ngày qua trên các hội nhóm đang chia sẻ đoạn video đáng xem này. Được biết cảnh quay được ghi lại bởi một trong những camera an ninh bên trong một cửa hàng tiện lợi. Khi đó trong cửa hàng chỉ còn duy nhất một nhân viên đang đứng tại quầy tính tiền, làm một số việc lặt vặt không để ý gì xung quanh. Nhưng camera an ninh gần đó đã quay lại tất cả những gì xảy ra trong một khoảnh khắc nhất định. Xem nha. Trong lúc loay hoay không để ý, đột nhiên cánh cửa chính tự mở ra, rồi thì đột ngột xuất hiện một hình thù kỳ lạ màu trắng đục, mà theo nhiều người nhận định thì đó là một dáng người. Tuy không rõ hình dạng, nhưng nó có phần đầu và thân mình được hiển thị khá rõ trên camera. Hình dáng xuất hiện như từ hư không và tan biến trước khi người nhân viên nhìn lên. Cảnh quay an ninh đã thật sự tạo ra nhiều cuộc tranh luận trái chiều. Có người cho rằng đoạn video đã qua chỉnh sửa bởi có nhiều điểm vô lý diễn ra trong cảnh quay. Đầu tiên là sự phản ứng của người nhân viên. Nhiều người thắc mắc vì sao khi cánh cửa chính mở ra, người nhân viên vẫn không phản ứng. Chỉ khi cánh cửa đóng lại, anh ta mới ngước nhìn lên. Điều đó khiến cho nhiều người có cảm giác mọi diễn biến đã được sắp đặt tính toán từ trước. Nói chung thì những gì video này thể hiện không thuyết phục được những người nặng tính logic. Nhưng để khẳng định hay phủ nhận ngữ cảnh thì chưa ai làm được. Vậy còn bạn nghĩ sao? Cảnh quay an ninh này liệu có hội tụ đủ những chi tiết có thể thuyết phục được bạn không? Hay bạn có nhìn thấy chi tiết nào bất hợp lý trong cảnh quay an ninh này nữa không? Hãy cho mình biết bạn đang nghĩ gì nhé. Một người phụ nữ có tên là Sandy đã nói rằng mình vô tình được chứng kiến một sự kiện đáng sợ khi đi lễ nhà thờ. Cô cho biết vào một ngày Chủ nhật của tháng 3 vừa qua, trong khi đi lễ tại một nhà thờ ở Rainbow, Bắc Carolina, và trong lúc thắp nến để bắt đầu cầu nguyện thì vô tình cô nghe thấy những âm thanh vô cùng chói tai đang phát ra rất gần ngay trước mắt mình. Và đoạn video cũng bắt đầu từ đó. Xem nha.
Phía trước cách Sandy không xa, có một nhóm người đang ngồi cùng nhau cầu nguyện. Nhưng điều đáng bận tâm ở đây là một trong số người đó dường như có những biểu hiện không bình thường. Ông ấy không ngừng phát ra những âm thanh từ cuống họng nghe rất bất thường. Trong khi đó những người xung quanh như đang cố đọc lời cầu nguyện lớn hơn. Và đặc biệt nhất là khoảnh khắc có một người phụ nữ đã làm một hành động mà nhiều người đoán rằng bà đang rải nước thánh lên người đàn ông. Ngay lập tức ông ta như có phản ứng dữ dội hơn, như muốn tấn công những người xung quanh. Vì thấy cảnh tượng đang vượt ngoài tầm kiểm soát nên Sandy đã phải nhờ đến sự trợ giúp của cảnh sát. Lúc này họ quyết định đi mời một vị linh mục đến và mọi chuyện trở nên căng thẳng hơn. Sandy nói lúc bấy giờ cô không dám lại gần nên cô đã chọn dậy ghế cuối ngồi ở đó để quay lại tất cả diễn biến. Sandy đoán rằng vị linh mục đã nắm bắt được ngay tình hình nên không cần phải hỏi hay theo dõi thêm. Ông đã nhanh chóng làm những việc cần thiết và để cho những người quan tâm sự việc hiểu rõ hơn về bối cảnh, Sandy đã cập nhật thêm đoạn video này. I was trying to light a novena when this began to happen. When I saw this man in torment, I knew that I had to sit down and pray for him too. I began to record because this is so unbelievable that if you were to tell somebody this, they will not believe you. They will think you are crazy. So this was actually going on for about 15 minutes or so. So I ended up leaving. Sandy cho biết sau khi mọi chuyện dịu đi, cô cũng rời đi ngay sau đó vì cô không muốn tiếp xúc trực tiếp hay lại quá gần người đàn ông đó. Nên để nói chính xác, sau buổi lễ người đàn ông có những biểu hiện không bình thường kia có vượt qua được hay không thì vẫn chưa thể kết luận. Và nếu có thể đi sâu hơn vào ngữ cảnh thì với góc nhìn của bạn nghĩ sao về đoạn video của Sandy? Hãy cho mình cùng biết nhé. Lauren, một người mẹ thường xuyên chia sẻ những khoảnh khắc để thường lên trang cá nhân của mình. Nhưng lẫn trong các video đó có một video khác hoàn toàn nói về cuộc đời cô từ khi lớn lên. Lauren nói, khi còn nhỏ mình luôn cảm thấy đang có một sự hiện diện đen tối quanh nhà và không rõ có phải là sự trùng hợp hay không. Nhưng kể từ khi nhà cô có nuôi một con chó thì những cảm giác và các hiện tượng không thể giải thích kia dường như không còn. Thời gian trôi qua, đến hiện tại đã 16 năm, con chó năm xưa cũng đã qua đời từ lâu. Và cũng chính cột mốc đó mọi sự việc kỳ lạ như thể cũng bắt đầu quay lại. Vì muốn bắt được những sự kiện kỳ lạ đó trong thời gian thực nên Lauren và chồng đã lắp đặt nhiều camera an ninh quanh nhà. Và gần đây, một trong số chúng cũng đã quay được những khoảnh khắc chưa thể giải thích sau đây. Or Lexi for her birthday. Send me some ideas. She goes, well, she has a lot of toys and a lot of clothes, but maybe like a cute pool float. So we do that. Okay. Jace. That was the second time I heard that noise. Okay. And I saw something, Jordan. Wait, that was the second time I heard that Jordan? noise. What? We need to replay the camera. Vì một lý do nào đó, cái chai nhựa trên bàn ăn lúc bấy giờ liên tục bị nhắc lên, rơi xuống như vậy.
Ban đầu hai vợ chồng Lauren phớt lờ hiện tượng đó, nhưng có lẽ chính điều đó khiến cho hoạt động lạ kia trở nên rõ ràng hơn. Đến khi họ tiến lại gần thì dường như cái chai cũng không còn hiện tượng gì xảy ra nữa. Hai người họ rất muốn hiểu chuyện gì đã xảy ra với cái chai, nên Lauren chia sẻ video an ninh này lên trang cá nhân. Yesterday, I posted a video of a Snapple bottle that moved on our counter twice during dinner time. And we've just been talking about it. We're really freaked out. Last night, we were talking about it and looking at the footage. We went back and played more, and it moved again right in front of my face. So, yeah, I just wanted to share that part. And just if anybody has more insight, we would love a scientific explanation for this, because we are moving in 5 months and trying to figure out if it was kiki, science, something that came with me from my childhood home, something that's on this land because these are new apartments. There's just an office building here before, so I don't know. I'm going to share the video. It's pretty quick along with the 2 that I posted from yesterday, but yeah. Let us know your thoughts because we're genuinely freaked out. Không lâu sau có nhiều ý kiến cho rằng rất có thể do nhiệt độ trong cái chai đang lạnh và áp suất không khí đang nóng lên bên ngoài đã tạo ra một cảnh tượng khó giải thích như trên. Trên thực tế đó có thể chỉ là một hiện tượng bình thường của tự nhiên. Nhưng với nhiều người thì lời giải thích trên là chưa đủ cho ngữ cảnh trong video của Lauren. Họ tin sự di chuyển kia không đơn giản chỉ là một phản ứng thông thường. Vì sự việc diễn ra như có chủ đích. Ban đầu vợ chồng Lauren cố phớt lờ cái chai thì giống như hiện tượng đó xảy ra rõ hơn. Đến khi họ thật sự đến gần kiểm tra thì lúc này cái chai đã trở lại trạng thái ban đầu vốn có của nó, một món đồ vô tri. Vậy rốt cuộc hiện tượng được cho là kỳ lạ được camera quay lại này do đâu mà ra? Nó là một hiện tượng của tự nhiên hay có điều gì đó khó giải thích hơn ẩn sau cảnh quay này? Dự đang cố gây sự chú ý với vợ chồng Lauren. Bạn nghiêng về giả thuyết nào? Sau một sự việc tưởng chừng như rất bình thường đã xảy ra bên trong một cửa hàng pizza, nhưng khi họ kiểm tra lại góc quay an ninh, mọi chuyện mới trở nên kỳ lạ, khó giải thích hơn. Cụ thể, nó đã xảy ra với người đồng nghiệp của Kai. Anh ta đã kiểm tra lại góc quay an ninh bên trong cửa hàng và có nhận thấy quả thật trên khung hình có thứ gì đó rất lạ xuất hiện. We had some paranormal activity happen up here the other night, and I think I got something on tape. Let's check this out. Here comes my boy. Something's gonna push him on his left shoulder. Whoa. It was quick. Might not have seen it, but he's freaking out over here. He asked my buddy if there's something on him, like insect or something. No. So I felt like something just pushed me. That's what he told me. So, he's blown away. So we're gonna run this back a little bit. Alright, now, hold on, god damn, somebody calling me, stupid bastards. Okay, so, we're gonna slow this down and go frame by frame. Okay? Alright. There we go. Now let's roll this frame by frame. See him walking. Alright, so coming up here, look over his left shoulder. There's going to be an orb, a cloud, so to speak, right here. Okay? Over his shoulder.
Now I'm gonna go to the next frame and you can see that there's something over his shoulder. Next frame, it's gone. Frame after, he's looking back for it. What the hell was that? So now, just for fun, since I've showed you the breakdown, we're gonna go back and we're gonna watch it in fast motion one more time. And let's look. Let's see if we can find it. Here it comes. Orb. Oh man, crazy. Kay cho biết khung cảnh khi đó là ở trong bếp. Khi mà mọi người tắt bật chuẩn bị cho các đơn hàng thì bất ngờ người đồng nghiệp của anh nói rằng dường như có điều gì đó, có thể là một con côn trùng vừa bám vào vai áo của mình. Cảm giác là thật, nhưng việc không phát hiện ra điều gì mới là lạ, nên họ quyết định xem lại cảnh quay an ninh. Lúc này, điều gì đó thật sự được nhìn thấy trên camera. Kay nói rằng sẽ rất khó nhận thấy điều bất thường, nên họ đã xem đi xem lại cảnh quay nhiều lần mới có thể phát hiện ra thứ này. Một thứ gì đó chỉ xuất hiện đúng một khung hình trên dây, nghĩa là nó chỉ xuất hiện và biến mất cũng tương tự như một cái chớp mắt, nên không thể thấy được bằng mắt thường. Người ta đoán đó có thể là một sự phản chiếu ánh sáng qua lens kính camera, nhưng còn sự phản ứng đúng lúc của người đàn ông khi thứ đó xuất hiện trên vai thì chưa ai giải thích được. Vậy theo bạn thì đó có thể là gì? Okay, ready? That works great! Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.